một điệu múa rất là sôi động trên sân khấu ngày hôm nay, và đặc biệt có sự hiện diện của bé Bảo Uyên ngày hôm nay. Xin được chúc cho đội múa của chúng ta sẽ có thật nhiều sức khỏe và thành công hơn nữa trong cuộc sống. Vâng, sau đây ban tổ chức xin được trân trọng kính mời cháu sẽ trở về sân khấu ạ. Xin đi nào bố mẹ pì nọng ơi, khay hư cả chăm khắp kiểu ơi hao cần in đâu, cánh bà xe hao cái này hiện đâu, hay bố mẹ pì nọng hao anh in phăng khắp con tay à pì nọng ơi. Nó cứ sang bố mẹ pì nọng hao há hu há hiện chăm bà sưởng số bố mò sưởng co bố muôn co bà mứ, hay đi hư tả lại bố muôn cứ thúy nhân hư lần đầu tiên này không mắc các hội mà hiện bố mẹ pì nọng lại ải lại em lại pì lại nọng hư rất muôn ế muôn đáy lại nhìn muôn tỏ bò tỏ mẹ tỏ pì tỏ nọng tỏ ải tỏ em ta hay muôn bố muôn cờ thúy nhân chào tô song sáng khót sổng nhá tan bản nhá bao sáng nơ pì nọng nơ khải hư tạm trả hư ải lúc nâng cánh bà em bản nâng ao mắc cái sân khấu đi ao xài sương ở thúy nhân ta hay muôn bố muôn cờ ma dừng ta thúy nhân cờ chiếc này mở cái đạp pì nọng nọ ma đơ pì nọng nơ hàn đi đỏ bó là mẹ em nín chia bớt tô chi ba phu nông là cánh phu lan bánh đi trang hay mà đà chia bơ bay tèo chi ba mẹ ba tăng cày lờ má để ha chẳng hề má chờ tìm cần để chi ba bắt đầu cái đi bên bao này là té té phu nông là cánh phu lan bánh đã chết tố sướng lờ tê đê của con đi ngồi chia ơi sướng tắm tê dàn to bắt sớm chờ lung xí đê chia to sương sùng tê ơi dàn to bắt chóp chờ mũ em vùng ải dàn to bắt chóp chờ ải chờ nông tăng mang huệ yên xí đê của con đi phu nông là cánh phu lan bánh đi na chết tố đều phu nông là lỡ sẽ cho phép xuống đơ pi là cánh pi bánh nắng na bùm sẽ con đê nơ chỉ so trong quam sườn nàng mũ kế na đầu so phép chầu là pi nông phú gia tà nai hấu con nơ